Xin chào Việt Nam. Hello, Christiane. Thank you, Lynn, for the translation. Cảm ơn Linh về phần dịch sắp tới. For me to share today this very profound teaching. Và là một niềm vinh hạnh khi tôi được hiện hữu ở đây cùng với các bạn để chia sẻ về một giảng dạy vô cùng cấp tiến. And the theme that has been chosen for this sharing is it really a sign of good luck? Và cái chủ đề mà tôi sẽ chia sẻ với bạn ngày hôm nay đó là may mắn có thật sự tồn tại. So, what is good luck? Vậy may mắn là gì? How can we explain luck? Chúng ta có thể giải thích may mắn như thế nào? Luck can be explained by synchronicity, which is set up. Chúng ta có thể hiểu được rằng may mắn có thể được giải thích là sự đồng bộ đã được thiết lập trong cuộc sống của chúng ta. And why in a lot of cases people are surprised? Luck. Vậy thì tại sao trong rất là nhiều trường hợp thì mọi người lại rất là bất ngờ khi nhận được may mắn? When we are surprised, it is because we are not spiritual enough. Và khi mà chúng ta bất ngờ, đó là vì đôi khi chúng ta chưa tâm linh đủ. Of course, when something good happens, we can be happy, we can be in gratitude, but not surprised, not understanding what's going on. Dĩ nhiên nếu mà một sự may mắn tốt lành diễn ra thì chúng ta có thể cảm thấy hạnh phúc và biết ơn, nhưng đó không phải là sự bất ngờ của việc chúng ta không hiểu điều gì đang xảy ra. Luck is often understood as a coincidence at random. Oh, I was lucky. May mắn hay được hiểu là một cái gì đó bất ngờ xảy ra hay là một sự ngẫu nhiên nào đó. Tôi may mắn. But one day we understand what is really luck. Nhưng đến một ngày chúng ta sẽ thật sự thấu hiểu được may mắn là gì.
We could say that it is the universe that can be compared to a huge living computer that organizes everything, all the programs. Chúng ta có thể hiểu rằng vũ trụ giống như là một cỗ máy tính mẹ rộng lớn, bao bọc tất cả mọi thứ và lập trình, sắp xếp mọi thứ diễn ra trong cuộc sống này. This is what it is, in fact, being spiritual. Đây chính là điều mà một người tâm linh thật sự cần hiểu. To understand that there is a cosmic intelligence in the universe which organizes everything. Chúng ta cần hiểu rằng trí tuệ vũ trụ thật sự tồn tại và sắp xếp mọi thứ diễn ra trong cuộc sống này. And it is not abstract, but very structured in a precise way through the law of resonance that has just been explained to you through Kaya's teachings. Và điều này không phải là quá trừu tượng, mà trí tuệ vũ trụ sẽ vô cùng có tính tổ chức và sắp xếp thông qua luật cộng hưởng, giống như thầy Kaya vừa chia sẻ với bạn trong phần bài giảng trước. So now I'm going to give you a concrete example. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ với bạn một ví dụ cụ thể. There are strong beliefs in ancient history or local folklore that the first customer of the day predicts good luck, good business, or bad luck, bad business. Trong lịch sử hồi xưa mà thậm chí bây giờ vẫn có một số nơi người ta tin rằng khách hàng đầu tiên là một điềm báo cho sự may mắn hay là kinh doanh tốt. It means that shop owners, a lot of shop owners believe that if the first clients, spend a lot, it's a good sign of luck. Và rất là nhiều chủ cửa hàng tin rằng khách hàng đầu tiên trong ngày, nếu mà họ chi tiêu rất là nhiều, họ mua rất là nhiều, thì đó sẽ là một dấu hiệu rất là tốt, sẽ nói được rằng cửa hàng sẽ thu rất là nhiều lợi nhuận trong ngày hôm đó. But if it doesn't buy anything or very little, this is bad luck. Và nếu mà cái khách hàng đó không mua cái gì cả hay là mua cái gì đó rất là nhỏ, thì chủ cửa hàng có thể xem đó là một cái điềm xui xẻo. Why this strong belief exists for quite a lot of people in certain cultures? Tại sao cái niềm tin mạnh mẽ này tồn tại ở khá là nhiều người trong một số tôn giáo nhất định, truyền thống nhất định? I'm going to surprise you and I will say that to a certain extent, they are right. Tôi sẽ làm cho bạn bất ngờ, bởi vì ở một mức độ nào đó thì những chủ cửa hàng này có cái sự đúng trong cái cách hiểu của họ. But some of you may say, this is superstition. Nhưng mà một số bạn sẽ nói rằng cái cách thấu hiểu này khá là mê tín dị đoan. But why this collective belief? Why does it exist? Nhưng mà tại sao cái niềm tin này lại tồn tại ở một cấp độ rất là rộng, ở rất là nhiều người? Because they have observed, yes, that it works like that. It happened. Bởi vì chúng ta đã trải nghiệm và chúng ta nghiệm thu được rằng nó đúng như vậy và cái điều đó đã xảy ra. But why? Nhưng mà tại sao? Because when people are too materialistic, how do they behave? What kind of conscious they have? Bởi vì nếu mà một ai đó mà họ quá là có tính tập trung vào vật chất, thì họ sẽ có hành động như thế nào? They start the day with the first client. Họ bắt đầu cái ngày buôn bán của họ với khách hàng đầu tiên. And if he or she buys a lot, the shop owner is very happy. Wow, abundance. Wow, so happy, joy. Và nếu mà khách hàng đầu tiên đó mua rất là nhiều thì họ rất là hạnh phúc, họ cảm thấy được cái sự giàu có.
And through the law of resonance is going to attract, wow, joy, abundance, and yes, it works. Và giả sử nếu thông qua cái người khách hàng đầu tiên mà mua nhiều đó tạo ra một cái cảm giác hạnh phúc và vui vẻ ở người chủ cửa hàng, thì theo luật cộng hưởng người chủ cửa hàng sẽ tiếp tục vui vẻ và năng động như vậy, thì từ đó họ sẽ tiếp tục thu hút về mình những khách hàng tương tự như vậy. But if a first client arrives and buys just a little, is not happy. Why is not happy? Vậy nếu mà cái người đầu tiên đến cửa hàng mà chỉ mua một chút xíu thôi, làm cho người chủ cửa hàng không vui, thì tại sao người chủ cửa hàng lại không vui? Because he is or she is too materialistic. Bởi vì người chủ cửa hàng đó tập trung quá là nhiều vào vật chất. And then it starts the day a new cycle in being unhappy, frustrated, angry, fears, insecurities. Và rồi cái người chủ cửa hàng đó bắt đầu cái ngày mới bằng rất là nhiều nỗi sợ, sự bất an, sự lo lắng, sự thiếu hụt bên trong mình. And then he will or she will attract difficulties. Và rồi họ sẽ tiếp tục thu hút về mình những cái sự khó khăn trong việc kinh doanh. It resembles, this is a little bit like the law of attraction that Kaya has just explained. Điều này cũng hơi tương tự với luật hấp dẫn mà thầy Kaya đã chia sẻ lúc trước. Instead of imagine the first client arrives and he doesn't buy anything. Thay vì mà chúng ta hình dung rằng cái người khách hàng đầu tiên đến và không mua gì hết, is just coming in the shop to ask for information because he has, his way doesn't know an address, and he comes to you and he asks, do you know where the street is? Vậy thì ví dụ như là người đầu tiên họ đến mà họ không mua gì hết, bởi vì họ đến để họ hỏi thông tin, bởi vì họ không biết cái thông tin nào đó về đường xá. And imagine this client, you are kind, you are not, intention is good. You work on yourself, not to be too materialistic. Intention is very important. Và ví dụ như là bạn trả lời với người khách hàng này bằng một ý định tốt, không có quá tập trung vào vật chất, bạn trả lời và bạn giúp cái người khách hàng này. And then the same person a few weeks after say, oh, go to that shop. They have wonderful things and the person is so kind. And it's going to attract abundance because you have been kind, no expectation. Và thậm chí cái lúc đó người khách hàng đó họ không mua gì, nhưng khi mà họ đón nhận được cái sự năng lượng và sự tử tế, sự hiếu khách của bạn, thì ví dụ vài tuần sau khi họ có thể nói với những người xung quanh rằng đến cái cửa hàng đó mua đi, bởi vì dịch vụ đó rất là tốt, họ rất là tử tế, nếu mà bạn có cái ý định thật sự đúng đắn và thật sự tốt. But we don't need to be perfect, of course. Dĩ nhiên chúng ta cũng không cần ép mình trở nên quá hoàn hảo. When you see that in your business, when you shop, no clients, it's difficult, and you have fears, insecurities, what do we do? Vậy nếu mà bạn thấy cửa hàng của mình, doanh nghiệp của mình không có khách và mọi thứ nó rất là vắng vẻ, thì bạn cần phải làm gì? Instead of being hyper positive or frustrated, we work on ourselves, our memories, where there are lacks. Feelings of failure, we work on them to recode these memories. Và thay vì trở nên thành một người quá là tích cực và thúc ép bản thân phải tích cực lên, thì chúng ta quay trở về bản thân mình để làm việc lên những cái ký ức về sự thiếu hụt và sự bất an của chính bản thân mình, để không còn có cảm giác là bị thất bại trong việc kinh doanh nữa. We don't repress. Chúng ta không đè nén. And now let's talk about another luck, lottery that very often is connected to luck, to have luck. Và chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ về một dạng thức may mắn khác, đó là vé số, bởi vì vé số hay thường được kết nối với việc may mắn. So I propose to watch together a video. It's a commercial. Và tôi mời bạn cùng xem một video quảng cáo. It's a commercial for lottery. Một cái video quảng cáo về vé số. And you will see how some people react. What is luck for certain people?
Và bạn sẽ cảm nhận được là cách mọi người phản ứng và hiểu được rằng đối với một số người thì may mắn là gì. And we will analyze it together. We will see, we will have fun. Và chúng ta sẽ cùng nhau phân tích. Bạn sẽ cảm nhận được rằng chúng ta sẽ có rất là nhiều niềm vui với cái sự phân tích này. And we will do it with a sense of sacredness and respect simultaneously. Và đồng thời chúng ta cũng sẽ phân tích với một cái năng lượng của cái sự tôn trọng và sự không phán xét. Kaya mentioned the importance of symbolic language to understand your dreams. Thầy Kaya đã chia sẻ với bạn về tầm quan trọng của ngôn ngữ biểu tượng, đó là để có thể thấu hiểu những giấc mơ. But through symbolic language, you can understand the signs, your concrete life, commercial, whatever exists on the physical level too, with all the multi-dimensions. Và với ngôn ngữ biểu tượng các bạn ơi, các bạn không chỉ dùng để hiểu giấc mơ mà bạn còn hiểu được những dấu hiệu, những tình huống xảy ra trong cuộc sống, những bộ phim hay như là những cái video quảng cáo, tất cả mọi thứ ở một cấp độ đa chiều kích khác. So let's watch this video together. Are you ready? Và chúng ta hãy cùng nhau xem video này nhé. Các bạn có sẵn sàng chưa ạ? Yes. Let's go. Hãy bắt đầu nào. Je vais te prendre un 6,49. Prochain tirage, 10 millions. I wear my sunglasses at night. Ça te dérange pas, là, je vais mettre la radio. I wear my sunglasses. Je vais te prendre un 6,49. Prochain tirage, 13 millions. Monsieur? Merci, c'est gentil. De rien. Oh non. Je vais prendre un 6,49. Prochain tirage, 17 millions. I'll take a 649. Next draw, 24 million. Je vais te prendre un 6,49. Prochain tirage, 20 millions. So being spiritual is also having a good sense of humor with respect. Và là một người tâm linh cũng là một người có cái khả năng tạo ra sự hài hước nhưng với sự tôn trọng. It's important to have this joy without having overflowing emotions or hyper positivity. Việc có được niềm vui là một điều rất là quan trọng, nhưng mà không phải là cái việc mà quá là nhiều cảm xúc hay là quá là tăng động. So let's analyze the first scene. Vậy chúng ta hãy cùng nhau phân tích cái cảnh đầu tiên ha. You will see through just, a scene like that, we can understand a lot of behaviors of this man. Bạn nhìn thấy không, chỉ với cái cảnh như thế này thôi mà bạn có thể thấu hiểu được rất là nhiều cái tính cách cư xử của người đàn ông này. What is luck for him, for the moment? Cái lúc đó, cái may mắn là gì đối với anh ấy? And you will see with the understanding of symbolic language, we can go so profoundly. Và bạn ơi, với cái sự hiểu biết về ngôn ngữ biểu tượng thì bạn có thể hiểu được video này một cách vô cùng sâu sắc. We analyze it just as if we were in a dream. Chúng ta phân tích video này như thể đây là một giấc mơ. Because remember, friends, whatever exists in the physical dimension exists in us in terms of state of consciousness. Everything. Bởi vì ơi, các bạn hãy nhớ rằng mọi thứ tồn tại ở bên ngoài, ở cấp độ vật lý, đều tồn tại bên trong chúng ta ở dưới trạng thái tâm thức. So we see, why does he think that he's lucky and he wants to buy a lottery ticket? Vậy thì cái việc mà người đàn ông này thì tại sao anh ấy nghĩ rằng anh ấy may mắn và anh ấy muốn mua cái vé số?
we see that the cap was thrown and hung very precisely on the hook. Và nếu mà các bạn nhớ thì khi người đàn ông đó ném cái mũ thì cái mũ bay và đáp vào một cái móc rất là chính xác chỉnh chu như vậy. So the cap is very logical. Symbolic language is related to the head. Và theo ngôn ngữ biểu tượng thì cái mũ liên kết liên quan đến cấp độ suy nghĩ của chúng ta, liên quan đến cái đầu của chúng ta. So it's related to thoughts, the way of thinking. Liên quan đến suy nghĩ, cái cách mà chúng ta suy nghĩ. And it's red, so always the plus, always the minus, very concrete. It's the color of the blood, vital energy, concrete. Và mọi biểu tượng đều có khía cạnh tích cực và tiêu cực của nó. Ở trường hợp này là cái mũ màu đỏ là màu của máu, của năng lượng sống. So we can make a link with sport. Và chúng ta sẽ có thể tạo sự liên kết này với những môn thể thao. It is as if he had thrown the ball in the basket, playing, for example, basketball, and when he won a point, wow, I'm a winner. Và việc mà anh ấy ném một cái mũ và cái mũ vô tình treo vào cái móc, nó tạo ra được cái sự kết nối với anh ấy về việc giống như là anh ấy ném một quả bóng được vào cái rổ vậy và mang đến sự chiến thắng. Through this simple gesture, it's like he has succeeded his goal. Và thông qua cái biểu tượng rất là đơn giản này, nó thể hiện rằng giống như là anh ấy đã thành công trong việc đạt được cái mục đích nào đó của cuộc sống. And this is true in business when we are concentrated, precise, and focus on the goal, and we succeed to reach the goal, we can be very successful. Và rất là đúng trong doanh nghiệp tương tự, nếu mà chúng ta tập trung, chúng ta đặt ý định và chúng ta rất là chú tâm vào một cái việc gì đó trong kinh doanh thì chúng ta có thể đạt được sự thành công trong doanh nghiệp. So he uses hands, which is the giving and receiving. Và khi mà người đó ném cái mũ thì cái mũ được ném bằng cái tay, thì tay, ý nghĩa biểu tượng của tay đó là sự cho đi và nhận lại. But here we see that it's still too materialistic for the physical result. Nhưng mà ở video này chúng ta cảm thấy rằng đôi khi anh ấy sẽ quá là vật chất, tập trung quá nhiều vào kết quả. One day in business we do the same, precise, structure, concentrated, and we reach the goal, but there is just one difference. Một ngày chúng ta sẽ làm điều tương tự đối với doanh nghiệp của mình, chúng ta rất là chi tiết, chúng ta rất là cấu trúc, chúng ta rất là tập trung, nhưng có một điều quan trọng khác biệt ở đây. The important is not the result, is the qualities that we emanate, manifest in reaching our goals, our intention, friends. Và điều khác biệt đó là cái phẩm chất mà chúng ta phát xạ ra, chúng ta mang đến trong quá trình làm công việc kinh doanh này, ý định mà chúng ta đặt để vào khi mà chúng ta làm doanh nghiệp này là gì. And yes, throughout time, concentrating on the intention, qualities, we become very successful also in the physical world. Và thật sự rất là đúng đắn là bởi vì khi mà chúng ta luyện tập những phẩm chất và chúng ta luyện tập những cái ý định đúng đắn của mình thì thông qua thời gian bạn có thể đạt được sự thành công thật sự trên cấp độ vật lý. So he made a link with lottery. Vậy thì khi mà anh ấy ném cái mũ dính lên móc như vậy thì anh ấy có một cái sự liên kết trực tiếp với cái việc trúng xổ số. Remember friends, always the plus, always the minus. Và các bạn ơi, hãy nhớ rằng sẽ luôn luôn có khía cạnh tích cực và khía cạnh tiêu cực. Lottery can be positive too. Việc chơi vé số cũng có thể là tích cực. But we have another intention. We understand luck, like we have just explained right at the beginning. Nhưng mà chúng ta cần phải có một cái ý định khác. Sự may mắn cần hiểu giống như là lúc đầu chúng ta đã chia sẻ, đó là sự đồng bộ mà vũ trụ đã tạo ra. It's like winning, it's a second chance to have resources, energy to manifest, to materialize. Ví dụ như khi mà chúng ta thắng vé xổ số, giống như là vũ trụ đã cho chúng ta cơ hội thứ hai để có thể có được cái sự trù phú, để có thể hiện thực hóa mọi thứ trong cuộc sống. And to use this financial resources, material power, according to the divine law, to serve good.
Và chúng ta cần có khả năng sử dụng sự trù phú này, những cái chất liệu, những nguồn tài nguyên này để có thể phụng sự cho vũ trụ, để chúng ta có thể mang đến sự tốt lành cho chúng ta và tất cả mọi người. In being aware that wealth, financial wealth is a responsibility. Đồng thời chúng ta cần thấu hiểu rằng sự trù phú về mặt tiền bạc của cải đó cũng là một trách nhiệm rất to lớn. So winning a lottery is never a coincidence. Vậy nên việc trúng số không bao giờ là ngẫu nhiên cả. It was pre-planned, preordained for the destiny of those who are winning. Bởi vì điều đó đã được lập trình trước, lên kế hoạch trước cho cái cuộc đời của những người mà sẽ trúng số. But you may say, why some people, are going to win the lottery and they are going to waste it and not use it well? Bạn có thể tự hỏi rằng, có thể hay suy nghĩ rằng, ủa tại sao nhiều người họ trúng số nhưng mà họ sử dụng tiền một cách không đúng đắn như vậy? And I am a good person, and I would like, I say, if I win the lottery, I will help poor people, charities, organization. Why don't you give me this money? Và bạn có thể tự hỏi với chính mình rằng, ủa tôi là người tốt, là tôi muốn làm rất là nhiều dự án tình nguyện từ thiện, thì tại sao vũ trụ không cho tôi trúng số mà cho cái người kia trúng số? Remember, friends, to be here on earth is a school just to learn, to develop qualities. Các bạn ơi, chúng ta cần nhớ rằng chúng ta ở đây trên trái đất này thì trái đất giống như là một trường học để chúng ta có thể học và phát triển phẩm chất vậy. And when we have distortions, it's still a learning process. We are learning through distortion to one day no longer do them. Và nếu mà chúng ta có những cái biến dạng hay là những cái điểm yếu, những điều tiêu cực thì cũng ổn thôi, bởi vì chúng ta sẽ học hỏi thông qua những điểm yếu và những điều tiêu cực của chính mình để chúng ta có thể cải thiện chính mình. So in our case, we are going only to, buy a lottery ticket if we have a dream and they go and buy a ticket, lottery ticket. Vậy thì trong trường hợp của chúng ta, nếu mà chúng ta có giấc mơ là chúng ta mua một cái tờ vé số nào đó thì chúng ta có thể đi và mua vé số. And remember, you can have a dream and you dream that you are winning the lottery, but it doesn't mean that it's going to be materialized in the physical level. It can be at another level. Và các bạn ơi, các bạn hãy nhớ rằng nếu mà mình mơ giấc mơ mình trúng số á, thì điều đó không nhất thiết phải được hiện thực hóa ra cấp độ vật lý của bạn, tức là bạn phải trúng số thực tế, nhưng điều này có thể được hiện thực hóa ở một cấp độ khác. So we have talked about the plus of lottery, but what is the minus? Và chúng ta đã nói về điểm cộng của vé số, vậy thì điểm trừ của vé số là gì? Dominated by greed, seeking easy victory, glory. Đó là cái việc mà chúng ta để cái lòng tham nó chiếm hữu và chúng ta mong muốn có được cái sự chiến thắng, sự giàu có một cách nhanh chóng. A desire to change our life without having to make any effort or work on ourselves. Chúng ta muốn thay đổi cuộc sống của mình mà không cần phải nỗ lực gì cả, hay là không cần phải làm việc gì cả. And sometimes, yes, some people, they have to experiment that and it's right for them. This is why we become so tolerant one day and we understand. Và đôi khi có những người họ sẽ trải nghiệm như vậy, họ trải nghiệm trúng vé số mà không cần phải làm gì cả, mà một cách không đúng đắn. Nhưng mà mỗi người họ sẽ có một chương trình sống riêng. Đến một ngày nào đó chúng ta có thể có sự thấu cảm và thấu hiểu đối với mọi thứ xảy ra trong cuộc sống này. So let's go to the next scene. Và chúng ta hãy cùng nghiên cứu cái cảnh tiếp theo ha. When the man starts humming a song and the other stops him, and then let's put on the radio and the song is playing on the radio. Nếu mà các bạn nhớ cảnh này thì cái người bạn mặc áo xám là hát một cái bài hát và người bạn mặc áo đen nói là thôi im đi đừng hát nữa, thầy hãy bật radio, hãy bật đài lên để cho nó hát. Thì cái radio, cái đài đó lại hát rút cái bài hát mà người mặc áo xám hát. Remember, everything is metaphysical before being physical. Các bạn hãy nhớ rằng mọi thứ đều tồn tại ở cấp độ siêu hình trước khi được kết tinh trở thành cấp độ vật lý.
When we know how to listen, the universe becomes magical, friends. Và nếu mà các bạn biết cách lắng nghe thì vũ trụ thật sự vô cùng kỳ diệu. Because a lot of steps are in preparation inside a person, in their thoughts, in their emotions. Vì chúng ta sẽ có rất là nhiều cấp độ suy nghĩ, cấp độ cảm xúc, và bình thường thì chúng ta sẽ có rất là nhiều những sự chuẩn bị trong những cấp độ này của mình. And when we develop our EQ, emotional intelligence, we can perceive the thoughts, these emotions, what is being planned. Và khi mà chúng ta phát triển một trí tuệ cảm xúc thì chúng ta sẽ có khả năng tiếp nhận và thấu hiểu được những suy nghĩ và những cảm xúc của mọi người trước khi cái điều đó được hiển lộ ra bên ngoài. Being receptive. Hãy trở nên tiếp nhận. In the business world, we often talk about having flares, and this is why some people are good in business because they anticipate. Sorry, Christiane, I don't understand the word flare. I don't understand the word Some flare, they feel it. Flare, they have clairsentience. Yes. They feel it, and this is why they can anticipate before it is happening in the physical world. Ok, và đôi khi ở trong kinh doanh sẽ có những người họ có cái khả năng cảm nhận, khả năng thấu thị, thấu thính, thấu cảm rất là lớn, và họ có thể cảm nhận được cái điều gì sắp sửa xảy ra. It's like in the martial arts. Giống như là trong võ thuật vậy. When we master this art, we are able to feel the movement before the movement is made. Khi mà chúng ta có thể làm chủ võ thuật thì chúng ta có thể cảm nhận được cái sự chuyển động, một cái thế võ nào đó trước khi cái thế võ đó được thực hiện thật sự. Because the movement is prepared in the thoughts, emotions. Vì hình dung rằng cái thế võ đó đã được chuẩn bị ở trong những cái suy nghĩ và những cảm xúc đó rồi, của họ rồi. Before the nervous system makes the body move. Trước khi cái hệ thống thần kinh đưa thông tin và yêu cầu cơ thể chuyển động cái thế võ đó. But in developing your perception, you can perceive, the feelings and emotions of someone who is on the other side of the planet. There is distance on the metaphysical level. Và thậm chí khi bạn có thể phát triển khả năng tiếp nhận và khả năng thấu cảm, thấu thính, thấu thị, thì bạn sẽ có khả năng để thấu hiểu được, cảm nhận được suy nghĩ và cảm xúc của một người nào đó, thậm chí họ ở nửa vòng trái đất bên kia. So you see, the man thinks he's lucky. Oh, I was lucky, but it's not luck. Và trong video này thì cái người đàn ông đó nghĩ rằng tôi may mắn đó, nhưng mà may mắn cái đó không phải là may mắn. And I'm sure for most of you, you have already experimented that kind of things. The phone is ringing, and just before you were thinking about this person. Và tôi tin chắc rằng có nhiều bạn đã trải qua cái trải nghiệm này. Ví dụ như là bạn nghĩ về một ai đó và tự nhiên bạn nhận cuộc gọi của người đó. Then the next scene. Và rồi cảnh tiếp theo. We see that people are being splashed by the puddle triggered by car, splashed by water. Và bạn thấy rằng các người đang đứng đợi xe này, họ bị tung tóe nước bởi xe đi qua và làm nước văng lên từ mặt đường. And she's the only one not to have been splashed, so she thinks, oh, I was lucky, luck. Và cái người mà đứng ngoài cùng bên trái là cái người mà không bị nước tung tóe lên người, và cô ấy nghĩ rằng mình may mắn quá. So we can analyze, of course, with compassion, this kind of behavior. What does that mean? Và chúng ta có thể phân tích cái hành động này với cái sự thấu cảm, thấu hiểu. Thì cái hành động này mang ý nghĩa gì? It's like a dream. See, we can transpose it in other situations where the person will have the same behavior, attitude. Giống như là một giấc mơ vậy, chúng ta có thể đem cái tình huống này phân tích giống như một giấc mơ. And we have to be careful when we are in a situation of advantage. We have to be humble. Và điều rất là quan trọng là khi chúng ta ở trong một cái tình huống mà chúng ta có lợi thế hơn thì chúng ta cần phải phát triển sự khiêm nhường.
Otherwise, it feeds our ego. We are more important than the others. Nếu không thì cái sự không, nếu mà chúng ta luôn luôn nghĩ và chúng ta nhận được cái sự advantage là cái sự xin lỗi mọi người, nếu mà chúng ta luôn luôn đạt được cái sự may mắn như trong trường hợp này thì điều đó có thể làm cho chúng ta tăng lên cái tôi cá nhân của mình và chúng ta chỉ tập trung vào chính bản thân mình hay thôi. It's a strong sentence that I'm going to say, but it's like that. We feed on the misery of others. Có thể đây là một câu nói, tôi hơi mạnh một xíu, nhưng giống như là chúng ta nuôi bản thân mình bằng những cái sự thua cuộc hay là những cái sự bất lợi của người khác vậy. We need that others have problems to feel lucky. Chúng ta cần phải nhìn thấy người khác gặp những cái vấn đề khó khăn nào đó để mà chúng ta cảm thấy rằng mình may mắn. So you see, the concept of luck has to be reprogrammed. Và các bạn thấy không, trong trường hợp này, cái ý niệm, cái cách suy nghĩ về may mắn cần phải được tái lập trình. Because the ultimate compassion is always to consider others as parts of us. Bởi vì cái sự thấu cảm tối thượng là chúng ta luôn luôn cần xem người khác là một phần của chính mình. And not to have pity for them or whatever, but we don't feed our ego and feel lucky because I was the one to be protected. Chúng ta không dùng những cái sự khó khăn của người khác để nuôi dưỡng những cái tôi cá nhân của mình và để cảm thấy mình được bảo vệ, và chúng ta cũng không cần cảm thấy rằng người đó rất là tội hay là rất là đáng thương. So with the next scene, we even go further. Và với cái bối cảnh tiếp theo thì chúng ta sẽ đi xa hơn một xíu nữa. We see that she gives her seat to the man on the bench, but he receives a bird dropping. Chúng ta thấy rằng cái người phụ nữ này nhường ghế cho người đàn ông lớn tuổi này, nhưng mà sau khi người đàn ông này ngồi xuống thì nhận được chim nó ỉa lên vai của ông ấy. And then she thinks it's luck. Và cô ấy nghĩ rằng mình may quá kìa. But she should have thought, I was the one to give my seat. It seems kind, but you know, we understand something. Nhưng mà chúng ta cần hiểu rằng cô ấy là người nhường cho người đàn ông đó cái ghế đó, thì đó là một cái điều gì đó chúng ta cần thật sự hiểu cái thông điệp này. So what does that mean? Vậy thì thông điệp ở đây mà chúng ta cần hiểu là gì? In life, this woman can be too much emissive. Trong cuộc sống, người phụ nữ này có thể trở nên quá là bộc lộ, thể hiện. Not enough receptive. Không có đủ khả năng tiếp nhận. Putting down a man. Làm hạ bệ cái người đàn ông. And we see that she could unconsciously anticipate the situation, but she transmits the problem to another person. Chúng ta có thể cảm nhận được rằng ở cấp độ siêu hình, cô ấy có thể đâu đó cảm nhận được cái tình huống tiêu cực này có thể xảy ra, và cô ấy dùng cái sự thấu cảm của mình, dùng cái sự cảm nhận dự đoán đó của mình để chuyển cái sự tiêu cực mà mình đáng ra phải nhận cho người khác. I give you a very concrete example how sometimes she can behave at work. Và tôi có thể đưa cho bạn một ví dụ cụ thể về cách cô ấy đôi khi có thể ứng xử tại nơi làm việc. She has some work to do, but she considers it as poop, shit, and she transfers, she delegates too much the work to others to do it for her. Ví dụ như cô ấy phải làm một công việc gì đó, nhưng mà cô ấy coi công việc đó giống như là shit vậy, giống như là phân vậy, và cô ấy chuyển cái công việc đó cho người khác để người khác có thể làm cái công việc ấy thay vì cô ấy làm. You see, friends, when we analyze with another dimension, how it can be so multidimensional, so interesting, and we can know ourselves better. Các bạn ơi, nếu mà chúng ta có khả năng thấu hiểu được một điều gì đó trên một phương diện khác, trên một cấp độ siêu hình, thì mọi thứ sẽ mang rất là nhiều ý nghĩa và giúp cho chúng ta có thể thấu hiểu bản thân mình một cách sâu sắc hơn. Because in that case, it's selfish. She could have thought of the man instead of saying, oh, I'm lucky, I'm going to buy
a lottery ticket. Bởi vì cái hành động đó có thể là trở nên hơi là ích kỷ, bởi vì cô ấy đáng lý phải lo lắng cho người đàn ông mà đã nhận được phân chim đó, nhưng mà cô ấy lại suy nghĩ về việc tôi may mắn quá và tôi cần phải đi mua vé số. But it's very important, friends, to be never judgmental. When we evaluate distortions or weaknesses, we have a lot of love. Our vibration doesn't change. Các bạn ơi, điều quan trọng là khi mà chúng ta phân biệt nhận định những cái điều tiêu cực trong những cái tình huống, ví dụ như những tình huống vừa rồi, thì điều quan trọng là chúng ta cần phải làm điều đó với rất là nhiều tình yêu thương và không phán xét. Chúng ta không bao giờ đưa cái năng lượng của chúng ta ra khỏi năng lượng tình yêu thương khi thấu hiểu những biến dạng, những điều tiêu cực. The last scene we see that it's night and a man is taking out his 2 garbage bags and a skunk approaches him and is scared that it's going to be sprayed. Và cảnh cuối cùng đó là cảnh về đêm và người đàn ông đang mang 2 bao rác để bỏ vào sọt rác. Thì cái nhân vật đen đen ở dưới mọi người thấy đó là con trùng hôi. Thì lúc đó người đàn ông đó mới sợ là con trùng hôi sẽ phun cái chất thúi lên người của ông. I don't know if you have skunk in Vietnam, but here in Canada we have skunk. Tôi không biết là ở Việt Nam các bạn có những con trùng hôi hay không, nhưng mà chúng tôi có ở Canada. So I'm going to show you a video of one of the behaviors of the skunk and you will understand why the man was so scared. Và tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái video, và khi mà các bạn xem video này thì bạn có thể cảm nhận được rằng tại sao cái người đàn ông trong cái tình huống vừa rồi rất là sợ hãi khi nhìn thấy con trùng hôi. Threats are usually enough to keep enemies at bay, including coyotes. Only when a skunk is surprised or senses it's out of options will it make the ultimate decision. Ready? Aim. To fire, the skunk extrudes a pair of nozzles from its rear. And you can see those stick out past the anal sphincter when they're getting ready to spray. They can use those to target, and they'll direct their spray in whatever direction they want to go. You see, it can be very intense. Even the coyote is scared about a skunk, which is smaller. Và bạn thấy không, con trùng hôi nó rất là mãnh liệt, thậm chí nó rất là nhỏ. So they spray such a liquid that is so unpleasant in terms of smell. Và con trùng hôi sẽ xịt ra chất lỏng từ tuyến hậu môn, và cái chất lỏng này có mùi rất là khó chịu. That when you are sprayed by a skunk, you know, your clothes, you can throw them away because even if you wash them, you can't wear them. Và ví dụ như nếu mà bạn bị xịt bởi trùng hôi, bị xịt bởi cái chất lỏng của trùng hôi lên đồ, thì thậm chí bạn có giặt bao nhiêu lần thì nó vẫn bay cái mùi hôi đó, và bạn chỉ có thể vứt cái bộ đồ đó thôi. So remember, what exists in the outside exists in us in terms of energy, state of consciousness. So animals also exist in us in terms of state of consciousness. Và các bạn ơi, mọi thứ tồn tại ở bên ngoài đều tồn tại bên trong chúng ta trên phương diện cấp độ là trạng thái tâm thức. Động vật cũng vậy, động vật ở bên ngoài tồn tại thì bên trong ta cũng tồn tại trạng thái năng lượng của động vật. When you dream about a tiger or snake, you have to analyze certain behavior. Plus, minus, it means something in you, in your behaviors, needs, instinctual energy. Thì khi mà bạn mơ thấy hổ báo hay là rắn, thì điều đó sẽ bạn cần phải phân tích về năng lượng của mình, về cái năng lượng bản năng của mình, nhu cầu bản năng của mình, cái cách mà mình ứng xử với mọi người như thế nào.
So liquid, we see that it's praised liquid. Liquid is always related symbolically to emotions. Và trong ví dụ này, con trùng hôi phun ra cái chất lỏng, thì chất lỏng liên quan đến cảm xúc. So here, very unpleasant negative emotion that we can associate it with intimidation, criticism, bullying, with very negative emotions. Thì cái cảm xúc tiêu cực này là một cảm xúc rất là khó chịu, chúng ta có thể liên kết những cảm xúc đó giống như là cảm xúc phán xét, giận dữ, không hài lòng. So we see the sin, garbage bag, it's purification of what is negative. Và cái người đàn ông cầm hai cái túi rác đó, giống như là một cái sự thanh lọc, cái sự dọn dẹp của những cái điều tiêu cực bên trong mình vậy. And it's not like a sage that can approach any animal and the animal will remain calm because no more resonance with the negative of the animal. Here is scared. Và trong cái trạng thái này, ông ấy có thể sợ hãi, nhưng mà trong trạng thái này nó không có sự cộng hưởng với năng lượng của động vật, cái sự giận dữ của động vật, nên động vật không tấn công ông ấy. So to make a summary, because time is flying, it doesn't transform enough as negativity, when there are negative emotions, criticism, and this is not luck, having a good life is transforming any criticism, any negative emotions. Và mặc dù con trùng hôi này không phun lên ông ấy, nhưng cái sự hiện hữu con trùng hôi thể hiện rằng ông ấy có năng lượng của trùng hôi bên trong mình, thể hiện sự khó khăn trong việc thanh lọc và thấu hiểu những cảm xúc. So to finalize, the most precious win that you can receive is to develop qualities. You are going to become very, very rich if you concentrate on qualities. Và để tôi có thể kết thúc bài giảng này thì tôi muốn chia sẻ với bạn rằng cái chiến thắng tuyệt vời nhất đó là việc chúng ta có thể phát triển được những phẩm chất của chính bản thân mình, và đó sẽ là những cái nguồn tài nguyên vô giá mà bạn sẽ tự có bên trong mình. And yes, you can receive also monetary wealth, but use it well with good intention in improving yourself all the time. Và dĩ nhiên bạn có thể trong tương lai nhận được cái sự giàu có, sự trù phú về mặt vật chất, nhưng hãy nhớ rằng hãy luôn sử dụng cái sự giàu có đó một cách đúng đắn để tạo ra những điều tốt lành trong cuộc sống. So I wish you a good continuation on this journey, awakening journey, and work on yourself, you see. Observe yourself. Và tôi chúc bạn có một cuộc hành trình tiếp nối tuyệt vời với chương trình Hành trình thức tỉnh tâm linh, với cái sự làm việc trên chính bản thân mình. And when you face negativity, don't repress it or don't become hyper positive. Try to understand from what memories or behaviors does it come from. Và khi bạn gặp bất kỳ điều tiêu cực nào thì hãy nhớ rằng đừng nên đè nén hay là cố gắng bắt mình trở nên quá tích cực. Hãy cố để có thể hiểu được những cái ký ức đằng sau điều đó, để mà chúng ta có thể chuyển hóa được những ký ức tiêu cực đó. And this will really bring you real luck with the new understanding of what is luck. Và điều này sẽ mang đến cho bạn những sự may mắn mới, với một sự thấu hiểu mới thật sự về may mắn. I invite you to meditate on your dreams, on your signs, to take some time for you to be more interested and then prepare a new day, a new cycle. Và tôi mời bạn để có thể dành thời gian ra để thiền định trên những giấc mơ, những dấu hiệu của mình, để bạn có thể chuẩn bị cho mình một hành trình sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới. The final message, know yourself, develop qualities and you will attract good luck. Và thông điệp cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn đó là thấu hiểu bản thân, phát triển những phẩm chất, và bạn sẽ có thể tự tạo dựng cho mình những may mắn tốt lành. So I would like to thank you, Trong, for your invitation. So we have been able to share this beautiful moment together. And thank you to Lynn, dear Lynn, for this beautiful translation.
and your beautiful energy. Và tôi muốn gửi lời cảm ơn đến anh Tạ Minh Tuấn đã mời tôi và chồng của tôi là Kaya có thể chia sẻ kiến thức tuyệt vời này đến tất cả các bạn. A good continuation for all of you. Blessing to Vietnam. Gửi lời chúc tốt lành đến Việt Nam và một lời chúc tiếp nối cho cuộc hành trình này đến tất cả các bạn.